Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip này chúng ta sẽ cùng nhau xem kỹ hơn về cấu trúc của bản đồ, các công trình, phần thưởng ở trên bản đồ Ireland. Và trước khi đi vào phần chi tiết của video clip thì các bạn đừng quên để lại một nút like, share và subscribe cái channel để ủng hộ tôi nhé. Còn bây giờ, let's go! Rồi, đây là cái màn hình chào mừng khi các bạn tham gia vào bản đồ Ireland. Chúng ta sẽ thấy một tông màu là tuyết trắng. Bản đồ Ireland này có lẽ nó sẽ được thay thế cho bản đồ Moscow tuyết trắng mà chúng ta đã được trải nghiệm trước đây, với cái sự kết hợp của các lực lượng hải quân nữa. Rồi, chúng ta sẽ có những cái nút cơ bản giống như các bản đồ cấp độ 4 khác. Ví dụ như là điểm chuẩn bị chiến đấu, rồi là các giới hạn thì các bạn hoàn toàn có thể xem trong này. Ngoài ra chúng ta sẽ cùng nhau xem ở bản đồ Ireland này nó có những cái thay đổi gì liên quan đến phần thưởng không. Trước tiên là chúng ta vẫn có một cái phần thưởng đóng góp của các chỉ huy trong liên minh của chúng ta. Đây là phần theo thứ hạng của hôm nay. Rồi phần thưởng cỗ máy chiến đấu sẽ có những thứ như thế này. Phần thưởng điểm danh tiếng dành cho liên minh phụ thuộc vào liên minh của các bạn đang đứng ở hạng bao nhiêu, chúng ta sẽ có phần thưởng tương ứng. Và chúng ta sẽ cùng xem kho cửa hàng ở cấp độ 4 xem có thay đổi gì không. Như vậy là các bạn đang được nhìn thấy là nó hoàn toàn không có gì mới nữa cả. Nhiệm vụ này, xem những cái nhiệm vụ này nó cũng không có gì thay đổi. Như vậy là về tổng thể thì cái bản đồ cấp độ 4 Ireland này nó cũng không khác gì so với các bản đồ cấp độ 4 trước đây. Đều có những cái nhiệm vụ như này và nhiệm vụ của liên minh. Như vậy là ở đây sẽ không có cái chế độ liên hiệp, và mình đoán là nó cũng sẽ áp đúng y nguyên cái cơ chế chơi ở trên bản đồ Moscow sang Ireland. Nó chỉ thay đổi duy nhất có lẽ là cấu trúc của bản đồ. Rồi chúng ta sẽ cùng tiến vào để xem xét kỹ hơn. Rồi một bản đồ tuyết trắng. Ở đây thì sẽ có phần giới hạn liên quan đến cấp bậc của các đơn vị hải quân. Và cuộc chiến của các đơn vị không quân và hải quân nữa. Ở đây thì vẫn là cái cơ chế hệ chuyên gia thì nó đã giới thiệu cho các bạn trước đây rồi. Mình cũng sẽ không review lại cái này nữa. Rồi, xem tổng thể một chút. Đây là bản đồ biển luôn. Mình đang ở ngoài biển và phần đất liền nó là một màu trắng toát, rất là quen thuộc của bản đồ Moscow. Rồi, cao hơn một chút này, cao hơn một chút nữa này. Cái này như là có đặt được căn cứ không? Không thể di chuyển lên được cái vùng này. Đây là bán đảo. Rồi chúng phóng to thêm tí nữa. Như vậy đây là cái vùng xuất phát của các liên minh ở trong bản đồ Ireland. Mỗi một liên minh sẽ nằm ở một cái bán đảo, một cái đảo to. Đó, đây, mỗi một liên minh nằm ở một đảo to. Cái phần vùng an toàn nó sẽ bao gồm cả phần đất liền và phần dưới biển luôn. Đấy. Trong khi đó thì còn có một nửa cái bán đảo này, một nửa cái đảo này sẽ là không thuộc vùng an toàn, để cho các liên minh khác có thể đáp căn cứ lên đây hoặc là chinh chiến ở trên cái phần này. Đấy, khá là đẹp. Rồi mình sẽ xem kỹ hơn xem là cái cấu trúc tiếp theo nó có ở trên đất liền này nó có. Như vậy là các bạn đang nhìn thấy là nó không có một cái dãy núi hoặc là con sông nào ở trong cái bán đảo này cả. Và đây là một cái bình nguyên, mình gọi là bình nguyên đi, rất phẳng, rất to để chúng ta có thể tha hồ mà combat ở trên bán đảo này. Rồi, các cái phần ngăn cách, các địa hình địa thế thì nó sẽ chỉ thể hiện được ở khu vực dưới biển. Như các bạn đang được nhìn thấy cái phần màu xám hơn, đậm hơn là thể hiện vùng biển, còn phần nhạt hơn, sáng hơn thì sẽ là cái phần thể hiện đất liền. Chúng ta vẫn có các công trình, các trạm tấn công bờ biển và trạm tấn công đất liền để chúng ta có thể khai phá được thế bế tắc nếu như các bạn đang muốn tấn công từ dưới biển lên đất liền và ngược lại từ đất liền xuống biển. Ở đây chúng ta sẽ có mấy cái cảng trung chuyển nằm giữa các đảo của các vùng an toàn để cho hai liên minh ở gần nhau có thể cạnh tranh và tranh đoạt, cạnh tranh với nhau để sở hữu được cái trạm trung chuyển này. Đó. Đây, trạm trung chuyển này.
Chỗ này thì đến đây có vẻ gần hơn, ra đây thì có vẻ là hơi xa. Đấy, mình sẽ đi lượn qua một lượt. Chỗ này cũng từ đây lên đến đây cũng xa, cũng khá xa. Đây sang đây có lẽ là gần hơn. Và các bạn có thể để ý ngay là ở cái khu vực của cảng trung chuyển này nó không có những cái điểm nghẹt chiến thuật để cho các liên minh có thể phòng thủ được ở dưới biển. Đây là một trong số những nhược điểm mà cái bản đồ này đáng lẽ nó làm sau thì nó phải rút kinh nghiệm từ những cái bản đồ trước chứ nhỉ. Ở đây có một cái điểm là nữa là ở các góc của bản đồ nó rất rộng nhưng lại không có một công trình nào ở cái góc này. Vậy thì nó thiết kế ra cái góc này để làm cái gì? Mình cũng chưa rõ lắm. Đây này, đấy, thiết kế ra các góc này rất to này để làm gì mới được? Không để làm gì cả các bạn ạ. Nó chả có gì để tranh đoạt ở đây. Chắc là dành cho những liên minh chui vào đây để làm lông trại. Rồi, sau khi mà chiếm được cái cảng trung chuyển thì nhiệm vụ của chúng ta sẽ lại phải xây lên cái pháo đài. Chúng ta có 8 pháo đài, gồm có 4 cái pháo đài trên đất liền và 4 cái pháo đài đại dương. Ở bên dưới phần đất liền của pháo đài này nó khá hẹp các bạn ạ. Đấy, đây này. Đúng không? Mình thử đặt một cái căn cứ rơi vào đây. À, cũng không hẹp lắm đâu các bạn ạ. Cũng to đấy. Đấy, đấy. Chắc là cũng nếu mà hai liên minh mà có solo ở trên này thì chắc là hơi khó. Đây là vùng số 2. Vùng số 2 chúng ta sẽ có ở ngoài này này. Vậy thì chỗ này sẽ là cái đường nối. À, như vậy là để vào ở cái bán đảo này, cái con eo này nó sẽ có cả phần đất liền và phần ở ngoài biển. Đấy, phần đất liền này, đường biên ranh giới giữa vùng số 2 và vùng số 1 sẽ cắt cái bán đảo này ra làm 2 phần. Đấy, cắt cái bán đảo này ra làm 2 phần. Như vậy là ở các phần bán đảo đại dương này nó sẽ có một địa hình khá là hẹp. Đấy, như này các liên minh sẽ cố gắng là thử nghiên cứu về cái cơ chế phòng thủ ở các phần pháo đài này. Các bạn để ý này là ở trong cái vùng số 2 này nó có phần đậm hơn này là để thể hiện đây là vùng số 2 thôi, nhưng thực ra các bạn để ý kỹ là cái phần đậm hơn này nó còn có cái phần biển ở trong này nữa, phần bên trong này nữa. Phần biển ở trong này nó là cái con lạch, mình gọi là cái con sông đi. Đấy, con sông này. Đó, con sông như này thì đánh như này là khá khó chơi đấy nhá. Nó chỉ có một làng, hai làng để phòng thủ giống như là sừng cá này thôi này. Sau đó sang vùng số 3 là cũng có các cái tòa nhà lô cốt. 8 tòa nhà lô cốt này nó giống với 8 tòa nhà lô cốt ở trên Moscow. Và nó cũng có 8 cái lối vào cái phần trung tâm. 8 lối vào phần trung tâm giống như cái điện Kremlin ở bản đồ Moscow, cũng 8 lối vào như vậy cả. Thế thì mình đánh giá là cái bản đồ này được gọi là remake lại cái bản đồ Moscow thôi, chứ thực ra nó cũng không có nhiều cải tiến gì cả. Remake lại là từ việc là sắp xếp các công trình, thiết kế lại biểu tượng của các công trình thôi. Thay vì điện Kremlin thì nó tạo ra một cái công trình mà nó chả giống cái công trình nào ở ngoài đời thật cả. Thậm chí ở Ireland thì chắc gì đã có một cái công trình dạng như thế này nhỉ. Đấy, chắc là liên quan đến yếu tố chính trị cho nên là nó sẽ phải thiết kế lại. Đây các bạn nhìn thấy này, xung quanh là 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thật là một cái bản đồ mất cân bằng. 8 lối vào nhưng mà lại chỉ có 6 cái ngôi làng tiếp cận được đến cái công trình trung tâm thôi. Dĩ nhiên là nếu như chúng ta chơi theo kiểu đồng minh thì có thể là 4 đấu với 4 thì sẽ có liên minh sẽ phải xây dựng 2 cái đại bản doanh của họ ở trong các ngôi làng này. Nhưng mà nếu như mà 6 thì tại sao nó lại không thiết kế thành 8 đi cho nó nhìn cho nó cân đối nhỉ. Đấy, 8 lối vào nhưng mà lại chỉ có 6 cái tiếp cận được đến cái vùng trung tâm này, nghe nó hơi điêu. Rồi các bạn để ý thấy ở đây là cái vùng trung tâm này là toàn bộ là đất liền. Toàn bộ đất liền. Zone 3, vùng số 3 thì có cả bao gồm cả đất liền lẫn biển. Đấy. Để vào được phần đất liền trung tâm chúng ta phải băng qua cái biển này. Băng qua cái biển này thì mới vào được phần đất liền trung tâm này. Đấy. Như vậy là để lấy được cái địa bàn, lấy được cái ranh giới, để lấy được một cái lối vào phần số 3 các bạn sẽ phải đi qua cái tòa nhà lô cốt này. Nhưng mà nó lại không giống Moscow là các bạn hoàn toàn có thể đi liên thông luôn. Chỗ này liệu có lên được bờ không? Đấy, lên được bờ hết các bạn ạ.
Đấy, thế là một vùng rất mở luôn như này, nó đúng là cũng không có cái cách nào để có thể phòng thủ được các bạn ạ. To như thế này thì đây là bờ biển chứ không phải là vách đá vách núi gì cả các bạn ạ. Lên được hết, chỗ nào cũng lên được, vào được hết. Đấy, dạ. Đấy, nếu như là vách đá nó sẽ nhìn như thế này này các bạn này, có phải không? Đây cũng không phải vách đá các bạn ạ, đây là bờ biển. Toàn bộ là bờ biển hết, không có vách núi vách đá gì cả. Thế thì khó rồi, chơi thế này thì khó rồi. Thế này thì không biết là phòng thủ thế nào, đánh 8 hướng thế này cơ, đánh căng nhờ. Thôi được rồi, như thế thì nó cũng sẽ giúp cho cái trò chơi này nó gay cấn hơn. Đấy, nó cũng gay cấn hơn một tí thôi, chứ còn thực ra là đối với phe thắng thì nó vẫn thắng và phe thua thì nó vẫn thua. Ok. Rồi chúng ta sẽ xem chi tiết hơn là các cái tòa nhà lô cốt này sẽ được cộng cho các bạn cái gì nhá, cho liên minh của chúng ta có cái gì. Đây là chỉ về độ bền của căn cứ và tốc độ hồi phục độ bền căn cứ này. Đấy. Sang cái bên này xem là đại dương này, cái này cũng vậy. Như vậy chắc là nó giống nhau cho cả 8 cái tòa lô cốt này. Đấy, giống nhau cả rồi. Phần trung tâm mình quên mất chưa kích vào để xem nó cộng cái gì. Chỉ là tăng điểm danh tiếng cho liên minh thôi. Rồi nhà máy vũ khí này. Chính ra nếu thế này thì bản đồ cái bản đồ Ireland này khả năng là phần thưởng chiếm công trình nó lại rất là hẻo các bạn nhỉ, rất ít. Đấy, ít quá. Ít công trình thì sẽ ít phần thưởng theo các bạn ạ. Đấy, thế rồi. Pháo đài đi. Đấy, pháo đài là cho khai thác tài nguyên và sản xuất nguyên vật liệu. Hết, không còn cái gì nữa cả, rất đơn điệu. Suy cho cùng thì bản đồ này chỉ có là gì, thay đổi lại cái cấu trúc để cho các liên minh mà chúng ta có hạm đội tàu chiến khỏe tham chiến được ở trên chiến trường này. Và lưu ý là trong bản đồ Ireland này chúng ta sẽ có sự tham gia của các cuộc không chiến đối với các đơn vị hải quân luôn. Đó, đánh nhau ngoài biển và tàu máy bay của chúng ta có thể tương tác được với các đơn vị tàu chiến, và tàu chiến cũng có thể tương tác được với các đơn vị trên không, giống như ở các đơn vị dưới mặt đất. Được đấy. Rồi, thì hy vọng là với những thông tin cơ bản như thế này thì đã giúp cho các bạn có sự chuẩn bị tốt nhất cho bản đồ Ireland. Và chúng ta sẽ cùng xem bản đồ này chiến đấu như thế nào, các liên minh chọn địa thế như thế nào để tấn công và phòng thủ, thì hãy để lại ở phần bình luận nhé. Ok, rồi có lẽ là video clip sẽ tạm dừng tại đây thôi, bởi vì cái này nó cũng chẳng có gì để nói nhiều cả. Nhá, rồi hẹn gặp lại các bạn ở trong các cái cuộc giao tranh ở trên biển và đất liền của bản đồ Ireland. Rồi, chúc các bạn một ngày may mắn và đừng quên nhấn like, share và subscribe channel của mình. Goodbye.